mắc nào mình có thể ghi chú lại trong một hỏi đáp, hoặc là nhắn cho bên ban tổ chức thì tụi em sẽ tổng hợp và gửi đến các bác sĩ đào tạo ngày hôm nay ạ. Thì trước khi bắt đầu thì em cũng xin mời cô Thảo, đại diện bên trường mình cũng có đôi lời chia sẻ trước khi bắt đầu buổi hội thảo cô ơi. Em mời cô ạ. Chào tất cả các bạn sinh viên và các bác sĩ đã tham gia buổi webinar ngày hôm nay do Khoa Răng Hàm Mặt trường Đại học Như Cần Thơ phối hợp với công ty Zenyum tổ chức. Thì đây cũng là lần đầu tiên Khoa Răng Hàm Mặt phối hợp với công ty Zenyum, và hai báo cáo viên khách mời của công ty là Dr.Tanya và Dr. Thì rất và welcome tất cả các bạn sinh viên, các bác sĩ tham dự ngày hôm nay. Thì chương trình sẽ đem lại những cái thông tin rất là hữu ích về cái khí cụ niềng răng trong suốt ngày hôm nay. Và tôi cũng xin giới thiệu qua là thạc sĩ bác sĩ Đỗ Diệp Gia Huấn hiện nay đang là giảng viên của Khoa Răng Hàm Mặt, là phiên dịch viên của buổi webinar ngày hôm nay. Xin cảm ơn. Em tiếp theo đi em. Dạ. Ok, vậy thì chắc là em xin phép để không làm mất thời gian của các bác sĩ thì mình sẽ bắt đầu với nội dung của buổi đào tạo luôn ạ. So, Dr. Tanya and Dr. Divya, we can start our training now. Okay, thank you. So our topic for today's webinar is enhancing smiles with clear aligners. Dr. Huấn, I think you are on mute. Xin chào các bạn. Thì hôm nay chủ đề của chúng ta là về cải thiện nụ cười với khai chỉnh nha trong suốt. So the content for today's webinars are divided into 11 broad topics. So I will just brief you over the topics. First, we will talk about what are metal braces or fixed braces. After that, we will discuss what are clear aligners. Then after seeing the two major systems, we'll describe about the major differences between fixed braces versus clear aligners and why clear aligners are becoming a more popular choice today. Next, we discuss about the various methods used to gain space with clear aligners, after which we will discuss about attachments and additional features like elastics and bite ramps available with clear aligners. Thì bởi buổi hội thảo chúng ta hôm nay gồm có 11 nội dung. Thì đầu tiên nội dung thứ nhất là thế nào là những cái mắc cài cố định hay là mắc cài kim loại. Thứ hai là nội dung thứ hai là cái nào là clear aligner hay là khai chỉnh nha trong suốt. Và thứ ba là so sánh giữa cái mắc cài kim loại cố định và những khai chỉnh nha trong suốt, nó khác nhau thế nào, mà hiện tại thì khai chỉnh nha trong suốt nó càng ngày càng trở nên phổ biến. Thứ tư là làm cách nào để là tạo khoảng khi mà chúng ta chỉnh nha bằng clear aligner. Và cuối cùng là những cái attachment nào chúng ta sử dụng, cũng như những cái khí cụ hỗ trợ nào chúng ta sử dụng khi chúng ta chỉnh nha bằng khai chỉnh nha trong suốt. So after this, we will be talking about different orthodontic tooth movements, the limitations or mainly the scope of clear aligners, Zenyum products, that is Zen Clear and Zen Plus. These are two different aligner systems that Zenyum offers. Zenyum customer journey, records for clear aligner treatment, and some case studies. Và 6 nội dung tiếp theo đó là cái nói về cái sự di chuyển của răng trong chỉnh nha. Thứ 7 là cái giới hạn của khai clear aligner. Thứ 8 là hai sản phẩm hiện tại Zenyum đang phân phối, đó là Zen Clear và Zen Plus. Thứ 9 là cái quá trình chỉnh nha của khách hàng Zenyum. Số 10 là những cái dữ liệu ghi lại khi chúng ta sử dụng clear aligner, và cuối cùng là những ca lâm sàng. So the first 5 topics will be taken by myself and the remaining topics will be taken by Dr. Tanya. Thì 5 chủ đề đầu tiên thì cô Divya sẽ trình bày, và 6 chủ đề còn lại thì cô Divya sẽ trình bày. Okay, so what are metal braces? Metal braces are conventional, traditional orthodontic appliances which have been effective for over 100 years now. These systems mainly consist of brackets which are bonded on the teeth and arch wires. Thì thế nào là những mắc cài kim loại? Mắc cài kim loại là một khí cụ mà chỉnh nha hiệu quả và truyền thống, sử dụng hàng trăm năm rồi. Thì nó là hệ thống này gồm những cái mắc cài được dán trên răng, và nó tạo lực bởi những cái dây cung và cũng như là những cái dây thun.
So what are the common components of metal braces? Metal braces, they consist of brackets which act as handles which are bonded to the tooth surface with the help of a composite resin. These brackets, they receive arch wires. These arch wires, they are secured to the bracket with the help of an elastomeric module or a ligature wire. Thì cái hệ thống, cái thành phần của cái mắc cài kim loại đó là những cái mắc cài kim loại được dán lên trên mặt răng bằng composite. Sau đó nó sẽ được đặt vào những cái dây chỉnh nha vào trong cái khe mắc cài, và trên cái mắc cài sẽ có những cái hút và những cái cánh mắc cài, và chúng ta dùng thun để mà cột cái dây vào trong mắc cài. The other common components used with metal braces are power chain or elastomeric chain, which helps to close the gaps or it helps to retract the teeth. And there are coil springs which help to push the teeth apart and hence gain more space. Ngoài ra có những công cụ hỗ trợ khác, chẳng hạn như là cái power chain, tức là thun chuỗi. Thun chuỗi thì dùng để đóng khoảng hở cho các răng hoặc dùng để di răng. Và ngoài ra chúng ta còn có cái lò xo. Lò xo này dùng để đẩy hai cái răng tách xa nhau ra. So after we've seen the major components of metal braces, we now see what are clear aligners. So unlike the traditional braces, clear aligners are removable appliance. That's the major difference between the two systems. These clear aligners are transparent, invisible plastic replicas of the teeth. Wearing these aligners, it puts gentle pressure on the teeth and hence it repositions the teeth every aligner. Clear aligners are one of the many technology advances that have made the orthodontic treatment less conspicuous. Thì clear aligner là gì? Clear aligner cái khác biệt so với những cái mắc cài truyền thống, đó là clear aligner là cái loại khí cụ chỉnh nha mà nó tháo lắp được. Đây là điểm khác biệt quan trọng nhất so với cái mắc cài mà kim loại gắn dính vào răng. Nó là những cái khối trong suốt bằng nhựa, nó sao chép lại cái hình thể của cái răng, và khi mang cái aligner này thì nó sẽ tạo cái lực nhẹ nhàng lên răng và từ từ di chuyển cái răng sau khi chúng ta thay mỗi cái máng. Và nhờ cái sự phát triển của cái khoa công nghệ cho nên là cái việc chỉnh nha chúng ta càng ngày càng trở nên là khó nhìn thấy được, thì chúng ta chỉnh nha càng là tâm mỹ rất là tốt. So these clear aligners, they work by two systems, either a force-driven system or a displacement-driven system. In a force-driven system, the force which is required to move a particular tooth is calculated by the software, and the aligner is fabricated based on that design. Whereas in a displacement-driven system, there is a manual or a software-driven tooth setting, and the aligners are fabricated on this tooth set model. The usual time for aligner wear is about 20 to 22 hours per day, and they are required to be worn for about 10 to 14 days. The maximum force that is exerted by the aligner is usually in the initial first 3 to 4 days. Thì cái hệ thống aligner thì nó hoạt động dựa trên hai cái hệ thống system, một là cái hệ thống mà hướng dẫn lõi lực và hệ thống hướng dẫn bể răng. Thì để cái aligner mang hiệu quả thì thời gian nó mang là một ngày khoảng 20 tới 22 tiếng và trong vòng 10 đến 4 ngày. Và cái lực mà tác dụng mà khi chúng ta mang khai á, là nó cao nhất là trong 3-4 ngày đầu. So this is a slide which shows aligners in general. The top picture, it shows how clear aligner is for a maxillary arch or for an upper arch. Lower, we see a box of aligners. So usually aligners are given to the patients or the customers as a set depending on the number of aligners required for a particular case. The next picture shows how aligner actually looks when it is fitted onto the tooth surface. If you see this picture carefully, you see certain projections or blobs. These projections are nothing but attachments. This is made of dental composite. We will discuss about attachments in the later slides. Thì trên cái slide này các bạn sẽ thấy là phía trên bên phải đó là cái hình dáng của các khai trong suốt. Thì cái khai này bạn thấy rất là trong suốt ha. Và cái ở phía dưới bên tay trái á, là một cái set, tức là một cái bộ những cái khai trong suốt. Thì tùy một ca khác nhau thì cái bộ này sẽ có bao nhiêu khai hay ít khai tùy cái ca lâm sàng.
Và cái hình ở dưới đó là cái khai chúng ta đặt trong miệng. Because we can remove the aligner and continue to brush, floss and use interdental brush for the teeth. It is less painful as it has segmented approach for treatment. We can enjoy all kinds of diet because we can remove the aligners and even enjoy hard and crunchy food. Speech, those people who face the camera, they prefer to have clear aligners as compared to fixed braces. Thì nếu so sánh giữa cái nó kim loại và liner thì thứ nhất là cái về sự thoải mái thì clear rất là thoải mái. Bởi vì chúng ta thấy khi mang mắc cài thì nó sẽ nhô lên, nó sẽ cọ môi, cọ má vân vân, gây khó chịu và nó nhô cái môi mình lên. Trong khi đối với clear liner thì mang ôm sát vào răng và nó trơn láng, cho nên chúng ta không có bị cọ hay là bị kích thích lên cái môi má niêm mạc của mình. Cái thứ hai là nó không có giới hạn về tuổi tác. Cái thứ ba đó là khai trong suốt thì bản đơn tên nó của nó thấy là nó rất là trong suốt, cho nên chúng ta mang vào chúng ta không nhận thấy ra, cho nên nó rất là thẩm mỹ. Cái thứ tư đó về vệ sinh răng miệng thì nó sẽ vệ sinh miệng tốt hơn so với mắc cài, bởi vì khi mà chúng ta cần chúng ta phải tháo cái khai này ra, chúng ta đánh răng, chúng ta sửa chỉ, chúng ta xài bàn chải kẽ để vệ sinh sạch sẽ cái hàm răng của chúng mình. Và thứ tư là cái khai này nó ôm trơn láng mặt răng cho nên sẽ không có đau. Và cuối cùng là thứ kế đó là cái về chế độ ăn thì chúng ta sẽ không bị giới hạn về chế độ ăn. Khi cần chúng ta phải tháo cái khai ra, chúng ta ăn uống bình thường, thậm chí cả những thức ăn giòn. Và cuối cùng về thẩm phát âm thì nó tất nhiên những nghề mà nó là hỏi sự tiếp xúc và nói nhiều thì đối với cái này thì nó sẽ bệnh nhân nó không bị giới hạn về cái việc mà phát âm. So regarding the treatment concepts with clear aligners, there is usually a segmented or a staged tooth movement, meaning if we want to correct the anterior teeth, the posterior teeth are stable and they act as anchor. There are fewer negative side effects because of this segmented or staged tooth movement approach. For clear aligners, it's a customized treatment approach for every single patient. Because of the development of new aligner materials, advanced software technology, and application of attachments, clear aligners have much better tooth control as compared to before. Space is usually made by expansion and IPR. We will be discussing about methods of space in later slides. Cái quan điểm điều trị của cái clear aligner thì nó điều trị vào cái nguyên lý là di chuyển răng phân đoạn hay là từng giai đoạn. Tức là nghĩa là chúng ta ví dụ chúng ta muốn di chuyển răng trước đó, thì chúng ta di chuyển trước thôi, những răng sau vẫn ổn định nằm yên một chỗ và sử dụng như là neo chặn. Và chính vì chúng ta chỉnh nha phân đoạn vậy nó sẽ là ít cái tác dụng phụ hơn so với chỉnh nha mắc cài truyền thống. Và đây là một cái loại hình điều trị mà cá nhân hóa, tức là mỗi người sẽ có một cái hệ thống khai khác nhau và cái phác đồ điều trị khác nhau. Cũng như là hiện tại thì do cái phát triển về cái vật liệu, phát triển về những cái phần mềm công nghệ hiện đại, cũng như là áp dụng những cái attachment phù hợp, thì cái clear aligner cho phép chúng ta kiểm soát cái chuyện của răng nó hiệu quả hơn và chính xác hơn. Và để tạo khoảng trong việc chỉnh nha này thì chúng ta sẽ có hai cách, một là nới rộng cung răng và thứ hai là mài kẽ. Thì cái hai phần này sẽ được trình bày những slide kế tiếp. So if we see the below picture, it shows what is IPR. IPR is basically interproximal reduction or enamel stripping. That is, we polish away some of the interproximal enamel to make more space. We do IPR of about 0.5 millimeters per contact. We can do anything between 0.1 to 0.5, but 0.5 is the upper limit for IPR. And with IPR, we can gain about 5 millimeter of space per arch. Thì cái hình bên dưới mà bạn thấy là người ta mài kẽ đó, dưới bên tay trái là mài kẽ đó. Thì mài kẽ là chúng ta sẽ lấy đi bớt cái phần mô răng ở kẽ giữa hai răng. Thì chủ yếu là chúng ta lấy phần men và chúng ta lấy tối đa một cái răng đây tối đa là khoảng 0,5 mm kẽ. Thì bạn thấy ở đây có cái hình gọi là thước lá đó, dùng để đo sánh cái độ hở của răng. Thì chúng ta sẽ có thể lấy cái khoảng kẽ từ 0,1 đến 0,5 mm tùy ca. Nhưng mà chúng ta lấy tối đa là 0,5 mm thôi. Okay, so next we discuss about clear aligners based on the treatment duration and appointments. The treatment duration is slightly shorter as compared to fixed braces
because we've just seen in the previous slide that there is a segmented or a stage treatment approach. The chair time is usually shorter because the initial appointments, it consists of IPR or adding attachments on the teeth. The later appointments are usually a checkup appointment. Thì nếu mà so sánh về cái thời gian điều trị thì đối với cái cleaner thì nó ngắn hơn, và so sánh về cái thời gian ở trên ghế nha thì nó ngắn hơn. Lý do là chúng ta chủ yếu là bệnh nhân tới mình là để thứ nhất là mài kẽ, cái thứ hai là để gắn attachment, và thứ ba là để kiểm tra lại những cái attachment có cần điều chỉnh hay là thay thế gì hay không, và chúng ta có thể tư vấn cho bệnh nhân từ xa. With fixed braces, we know that we need to visit the dentist or the orthodontist once in every 4 to 6 weeks. However, with clear aligners, the appointment frequency is much reduced, and hence it is very suitable for people who have very busy work schedules. Usually, there are no emergencies with clear aligners as there are no poking wires and brackets. It is very comfortable for patients who are compliant and is especially very efficient in COVID-19 world. Thì về cái tần suất mà hẹn bệnh nhân lại đó thì nó sẽ giảm hơn so với mắc cài. Đối với mắc cài truyền thống thì chúng ta sẽ hẹn mỗi 4-6 tuần. Nhưng mà clear aligner thì chúng ta do chúng ta gắn lên rất là trơn láng, cho nên thường chúng ta cũng không cần phải hẹn bệnh nhân. Trừ khi có những cái nãy mình nói đó là mình lại kiểm tra cái attachment hoặc là mài kẽ và thôi. Còn với những cái xử trí cấp cứu thì gần như là không có, tại vì đối với cái mắc cài thì có những cái mắc cài với cung thì có thể gây cọ, gây chấn thương vân vân thì phải xử trí. Còn đối với clear thì nó là trơn láng và ôm sát cái răng, cho nên là nếu bệnh nhân mà mang hợp tác điều trị, mang clear aligner đúng thời gian, đúng quy trình thì cái việc điều trị hiệu quả hơn là so với mắc cài, nhất là trong cái thời điểm mà cả thế giới đang đối phó với cái nạn dịch Covid. Now, on the top picture, we see the requirement of instruments for a fixed braces cases. Isn't it very overwhelming? So after seeing all these instruments, we have to be sure that we have a highly trained assistant if we are doing a fixed braces case. Whereas for doing clear aligners, we usually require composite instruments and IPR instruments. So we do not need a very highly trained assistant for that. And most of the equipment is readily available in any dentist clinic. Các bạn thấy là cái hình nó là cái bộ thiết cụ chúng ta, dụng cụ để chúng ta chỉnh nha mắc cài. Thì bạn thấy có rất nhiều cái thiết cụ, những cái kèm, những cái dụng cụ được sử dụng để mà chúng ta chỉnh nha bằng mắc cài truyền thống. Như vậy thì những dụng cụ như vậy thì đòi hỏi phải có những cái trợ thủ mà được đào tạo bài bản về mặt chuyên môn để có thể hỗ trợ mình trong những cái việc chỉnh nha bằng mắc cài cố định. Đối với chỉnh nha trong suốt thì chúng ta không cần nhiều ngoài cái composite dán mà các phòng nha nào cũng có hết, và thứ hai là những cái cụ dùng để mài kẽ thế thôi. Cho nên như vậy chúng ta sẽ không đòi hỏi nhiều cái trợ thủ mà quá chuyên nghiệp, cũng như là phải giảm được những cái dụng cụ như là nhiều cái dụng cụ. So the lower picture, it shows the treatment outcome for clear aligners. There is the pre and post design, which is easily shown to the dentist and the patient before the treatment. And once we are able to see the post treatment, we have the expectations set right for the patient, and the patient is highly motivated to carry out the treatment. Các bạn thấy cái hình bên dưới đó là gì? Đó là cái hình mà chúng ta thiết lập trên phần mềm, chúng ta cho bệnh nhân xem, và cả bệnh bác sĩ cũng biết được luôn là từ cái điều trị ban đầu và kết quả cuối cùng cho nó như thế nào. Như vậy thì cả bác sĩ và bệnh nhân đều có được cái nhìn là cái ca sẽ kết thúc như thế nào, và như thế thì cái việc mong đợi của bệnh nhân sẽ được thiết lập, được đáp ứng, cũng như là cái động cơ chỉnh nha, động cơ hợp tác của bệnh nhân sẽ tốt hơn khi bệnh nhân thấy được là cái hàm răng tương lai mình sẽ như thế nào. So for all these reasons, we see that clear aligners are becoming a more popular choice in the malocclusion cases that it can treat. However, fixed braces are still required to treat very complex malocclusions that clear aligners cannot treat yet. Thì clear aligner càng ngày càng phổ biến để điều trị những cái xáo trộn cấp cắn, xáo trộn cung răng. Tuy nhiên thì đối với những ca mà có sự xáo trộn sai lệch quá lớn và phức tạp thì chúng ta vẫn sử dụng
những cái dây cung mắc cài điều trị, và những cái trường hợp này thì clear aligner sẽ bị hạn chế. Now, after having seen the major differences between fixed braces and clear aligners, we learn a little bit more about clear aligners. So what are the methods of gaining space with clear aligners? How do we make space for aligning the teeth? So the four main methods that are used are expansion, interproximal reduction, distalization, and extraction. Thì sau khi mình đã so sánh được cái sự khác biệt cũng như là ưu điểm nhược điểm của mắc cài với clear aligner rồi ha, thì chúng ta sẽ đi sâu về cái clear aligner. Thì có 4 cách để mà tạo được cái khoảng đối với clear aligner, gồm có thứ nhất là bên tay trái hàm trên, ở phía trên đó là cái sự nông rộng cung răng, bên tay phải và ở phía trên đó là sự di xa các răng về phía sau, ở dưới bên tay trái là cái vị mà kẽ, và cuối cùng là bên tay góc dưới bên phải đó là nhổ răng. So in expansion, there is usually bodily movement of the posterior teeth, and it helps to gain more space in the arch. In interproximal reduction, we do stripping of the enamel like we discussed before to gain space in the arch to align the teeth. In distalization, we have to do extraction of wisdom teeth, and there is backward movement of the upper posterior teeth. This is especially useful to correct class 2 or class 3 molars. And rare cases, we use extraction to gain space for clear aligners. Thì cái việc nông rộng đó là gì? Chúng ta di chuyển tịnh tiến cái răng sau hàm trên ra phía ngoài để tạo khoảng để chỉnh nha. Đối với tập mài kẽ thì chúng ta đã nói nãy rồi, chúng sẽ mài vùng mô răng, men răng ở mặt kẽ giữa hai các răng để chúng ta tạo khoảng. Đối với di xa các răng là chúng ta phải nhổ răng 8 đi, sau đó di xa các răng phối hàm trên về phía xa để tạo khoảng kéo lùi. Thì thường cái này hữu hiệu trong trường hợp những cái sai hình khớp cắn loại 2, tức là hàm hô, thì chúng ta sẽ đẩy lùi răng có hàm trên để tạo khoảng kéo lùi có răng cửa dưới hàm trên. Và cuối cùng là chúng ta sẽ nhổ răng để tạo khoảng để sắp đều các răng tiền chức. So now we discuss about what are attachments. Attachments, they are small tooth-colored composite bumps that are bonded onto the tooth surface with the help of an attachment template. These are required only during the duration of clear aligner treatment. After the treatment gets over, they're removed from the tooth surfaces. Why attachments are required? So due to the round and the smooth shape of the tooth, the attachments, they help to move the teeth with precision in correct direction to achieve the best result most efficiently. Thì cái attachment là gì? Attachment đó là cái khối composite tiệp màu răng, khối nhỏ thôi và được dán vào cái răng, giống như chúng ta chám composite vậy đó. Thì chúng ta sẽ có những cái khuôn chúng ta sẽ bỏ composite đó và chúng ta dán vào răng để tạo hình cái attachment mong muốn. Thì cái attachment này sẽ do những cái răng của mình nó trơn, mình nó tròn, thì cái attachment sẽ giúp cho chúng ta tạo lực lên những cái này và di chuyển cái răng tới những vị trí mong muốn mà chúng ta cần đạt để đạt và với một cái kết quả tốt nhất mà hiệu quả nhất. Vì vậy sau khi chúng ta chỉnh nha xong thì chúng ta sẽ dùng bút phai chúng ta mài bớt mà mất đi attachment trả lại về mặt răng như cũ. So attachments, they're very important part of clear aligner treatment. The main purpose of attachments being to generate bodily tooth movement. If there is absence of attachments, it may result in undesirable inclination of the teeth during translation or bodily tooth movement. It helps to generate tooth movement where morphology of the crown is not favorable. Like for example, if there is a rounded tooth morphology, adding attachment, it increases the surface area of the tooth and it helps to direct forces in the right direction. It also ensures predictable tooth movement. And another important function of attachment is for retention. It helps to grip the aligner very strongly. Thì tại sao mà chúng ta cần attachment? Thì attachment là một trong cái thành phần rất là quan trọng khi chúng ta chỉnh nha bằng khai trong suốt, bởi vì nó sẽ tạo ra cái sự di chuyển tịnh tiến của cái răng.
Khi mà chúng ta không đặt những cái attachment này thì có thể đã dẫn khi chúng ta di chuyển tịnh tiến cái răng để gây ra những cái nghiêng răng không mong muốn. Và đặc biệt đối với những cái răng mà nó cấu trúc giải phẫu nó không thuận lợi, ví dụ như là nó tròn quá, như vậy thì cái khai nó ôm vô, tạo lực không có được hiệu quả, thì chúng ta đặt cái attachment sẽ tăng được cái diện tích của cái mặt tiếp xúc với khai, và thứ hai là nó là cái chỗ để cho cái lực tác dụng trực tiếp lên và định hướng cho cái răng di chuyển theo cái hướng mình mong muốn. Và thêm một cái hiệu quả khác nội attachment đó là để duy trì sau khi chúng ta chỉnh nha xong, chúng ta dùng cái attachment để duy trì cái răng ở đúng vị trí. So in this picture we see that many different kinds of attachment can be present for a single case. However, the different purpose of every attachment we will discuss in the next slide. Các bạn thấy trên cái hình gung răng đó, chúng ta thấy có rất nhiều cái hình dạng khác nhau của attachment, có rất nhiều cái tên loại khác nhau, vân vân, và mỗi loại sẽ có tác dụng và chức năng khác nhau. Thì cái tác dụng và của những loại này sẽ trình bày ở slide kế tiếp. So the commonly used attachments are these. For example, horizontal attachment, it is used for molar tipping or extrusion or for retention purpose. Vertical attachments are mainly used to correct rotation of a tooth. Ovoid attachments are present usually on the molars if they have a short clinical crown. So it basically increases the surface area of the tooth. Iris attachment are usually present on premolars, and they help for premolar extrusion or in deep bite cases. Window attachments are present on upper anterior teeth, and they help to extrude the anterior teeth in open bite cases. And precision control attachments are required for root tipping. Chúng ta thấy đây có 6 loại. Loại thứ nhất là cái attachment theo chiều ngang. Cái loại này dùng để nghiêng răng cối, hoặc là trồi răng cối, hoặc là dùng để duy trì. Loại thứ hai là cái attachment theo chiều đứng, thì dùng để xoay, chỉnh, nghiêng cái răng cối nhỏ, răng nanh hoặc răng cửa. Cái dạng attachment ovoid noval thì nó dùng để duy trì cho những cái răng cối, đặc biệt là những cái răng mà có cái thân răng lâm sàng ngắn. Loại cái là iris attachment thì dùng để trồi răng cửa hơn 1.5 mm hoặc là trồi răng cối nhỏ. Một loại thứ hai là loại attachment window, tức là cửa sổ, thì nó lại dùng để trồi những cái răng cửa trong cái cấp cắn hở vùng răng cửa. Và cái loại đó là cái attachment kiểm soát chính xác, thì dùng để nghiêng những cái chân răng. So after having discussed about attachments, we talk about some more additional features available with clear aligners like elastics and bite ramps. These elastics, they can be usually either fixed to the aligner surface or to a button bonded on the tooth. This aligner cut, which is available for attaching the elastic, is called as a precision cut or an aligner cut. Thì nói về cái kiểm tra suốt thì chúng ta sẽ nói thêm về những cái cụm hỗ trợ. Thì có hai cái, là một cái là cái thun, và thứ hai là cái nâng khớp. Cái thun thì nó có thể nó móc lên trực tiếp lên cái khai, hoặc là móc lên những cái nút chúng ta dán lên bề mặt răng. Thì nó dùng để điều chỉnh những cái sai lệch của cấp cắn, hoặc là kéo cái cung răng trên đứa vào với nhau. The common reasons why elastics are used are in a class 2 or a class 3 malocclusion case, where they help to push the arches against each other to correct the occlusion. They can also be used for extrusion and for cross bite and scissor bite cases. Thì cái thun nó sẽ hiệu quả trong trường hợp mà có cắn hai, chúng ta sử dụng để kéo những cái cung răng về nhau để cho lòng muối, hoặc là cho những trường hợp mà chúng ta muốn trôi các răng, hoặc là chúng ta muốn điều trị cắn chéo, thì chúng ta dùng thun. Another important feature available with aligners are bite ramps. These bite ramps, they are platforms which are present in the part of the aligner itself. They are present on the palatal surface of the upper anterior teeth. Cái trụ hỗ trợ thứ hai là cái miếng tấm chặn răng cửa ha. Thì cái này giờ nó là nằm ở phía lưỡi, là khối, nó là những cái tấm chặn hay là khối nhô ở phía lưỡi, nó là composite, nó dán vào trong bề mặt trong của các răng cửa hoặc răng nanh hành trên gần cái cingulum.
nó để dùng để nhả khớp cho lần sau, rồi nó tạo điều kiện chúng ta có thể lập trội các răng. These bite ramps, they're especially useful in deep bite cases. If we see the below picture is for a deep bite, and in the next picture, bite ramps are present on the palatal surface of the upper teeth. We see immediately the bite gets opened or the teeth are disengaged. This helps in the eruption of the posterior teeth, and it also helps intrusion of the lower incisor teeth. Thì mấy bạn thấy là cái hình ở dưới đó, thì cái bite ram, tức là cái tấm chặn cửa này đó, thì nó là rất hiệu quả trong trường hợp mà chúng ta điều trị cắn sâu. Khi cắn sâu thì chúng ta sẽ nâng phần phía của răng cửa, làm cho cái răng cửa thêm cắn vào, sẽ gây hở khớp răng sau. Như vậy thì chúng ta sẽ cho trồi răng sau. Thì bạn thấy hình bên tay phải ở dưới đó, thì hình bên tay trái thì nó là cái răng sâu răng cửa rất là cửa hàm trên phủ răng giữa rất là nhiều, và tới cái hình kế bên đó thì chúng ta thấy độ cắn phủ nó giảm rất là nhiều, gần như là trở về bình thường. Ở đây có sự trồi của răng cối hàm sau, răng cối phía sau, và cũng như là sự lún của răng cửa dưới, do khi răng cửa nó cắn với hàm trên nó sẽ bị lún. So after having described the clear aligners, I now request Dr. Tanya to continue the webinar further. Rồi, phần tiếp theo sẽ mời cô Tanya trình bày. Good evening, everyone, and welcome once again to today's session. So we'll move on to the different types of tooth movements that can be brought about with the help of a clear aligner. Next slide, please. Thì cái tiếp chúng ta nói sự di chuyển của cái răng khác nhau, thì chúng ta sử dụng cái hai con. So the first and foremost is tipping. So tipping is basically tilting of the tooth without moving the axis. Cái di chuyển thứ nhất đó là tipping, đó là nghiêng răng. Nghiêng răng đó là sự làm cho cái răng nó bị nghiêng mà nó không di chuyển cái chóp. Then talk, which is a labiolingual movement under the crown. So basically, if the crown will move labially, the root will move lingually. Cái di chuyển thứ hai là di chuyển tọt, tức là cái thân răng di chuyển về cái má, thì cái chân răng sẽ chuyển về cái lưỡi. Next is the bodily movement. So bodily movement, this is the most desirable kind of movement for any kind of orthodontic treatment, whether it be fixed braces or clear aligners. So what is bodily movement? It is basically when both the crown and the root, they move in the same direction, either labially or lingually, and the distance covered by both is equal. So same amount of movement is brought about by the crown as well as the root. Cái di chuyển thứ ba đó là di chuyển tịnh tiến, thì là di chuyển mà rất là mong muốn ở cả trong chỉnh nha, cả chỉnh nha truyền thống bằng mắt cài, chỉnh nha bằng cái thay trong suốt. Thì đối với chuyển động của cái răng này thì cả cái thân răng và chân răng di chuyển cùng một hướng về phía má hoặc là phía lưỡi, và cả thân răng và chân răng nó di chuyển với một cái quãng đường đi bằng nhau. Next we move on to rotation. So rotation is basically the tooth spinning on its long axis. So it is somewhat similar to spinning of a top, somewhat similar, but does not mean the tooth will spin like the top. It just means the tooth will either easily. Cái sự chuyển răng thứ tư đó là sự xoay răng, tức là cái răng nó bị xoay dọc theo cái trục răng, xoay về phía gần và phía xa gì đó. Next is the intrusion. It is an axial movement of the tooth along the long axis. In this, the tooth it moves towards the apex of the root. Thì cái thứ năm đó là cái sự lún răng này di chuyển theo trục của cái răng, dọc theo cái trục dài của cái răng và hướng cái răng di chuyển về phía chóp chân răng. Extrusion, it's also the axial movement of the tooth along the long axis, but in this moves towards the coronal part. So it moves out of, in a way you can say it will move out of the bone. So that is extrusion. Cái thứ sáu đó là cái trồi răng cũng là một cái lực di chuyển theo trục dài của chân răng,
nhưng mà theo hướng ngược lại so với cái luống răng, tức là đi hướng về phía cái thân răng. Như vậy thì đối với cái di chuyển này thì răng sẽ di chuyển ra khỏi xương. Moving on to distalization. So distalization is the teeth moving along the occlusion plane but away from the midline. Cái tới nữa là di chuyển di xa tức là cái răng di chuyển dọc theo cái mặt phẳng khớp cắn nhưng mà xa cái đường giữa. And mesialization is the tooth moving along occlusal plane but towards the midline. Cái chuyển động kế tiếp là chuyển động về di gần, tức là cái răng nó cũng di chuyển dọc theo cái mặt phẳng cắn nhưng mà hướng về đường giữa. Then expansion, it is moving the posterior teeth outwards away from the midline. This is, as explained earlier, it's one of the ways of gaining space in a liner system. Cái kế tiếp là cái sự nông răng. Thì cái đây là những cái răng sau chuyển ra ngoài đường giữa, hướng xa đường giữa ra. Vì cái này là một trong những cái mà chúng ta dùng để tạo cái khoảng trống để chỉnh nha. Hồi nãy mà cô Divya đã trình bày ở cái phần những cái tác động để tạo ra cái khoảng hở, khoảng trống. With clear aligners, you'll see that mesialization and distalization are two types of movements that we commonly do. Distalization is done in cases of where there is proclination or where there is protrusion. And expansion is done in cases where there is we need to gain space. Chúng ta hay sử dụng cái di chuyển đó là sự di xa các răng. Di xa răng này ta sử dụng trong trường hợp mà cái răng nó bị cái răng bị nhô, chúng ta di xa chúng ta khoảng, hoặc là chúng ta cái dạng thứ hai chúng ta sử dụng là cái nông rộng để cũng vậy ta khoảng. Okay, moving on to the limitations of clear aligners. So there are certain movements or there are certain things that cannot it is a limitation. It cannot be completely corrected with a clear aligner, or it needs a certain auxiliary to correct with a clear aligner. When I say auxiliary, I mean we'll need either elastics or buttons or mini screws or mini implants or tags. We need these things to bring about certain corrections with clear aligners. Thì cái slide kế tiếp nói về giới hạn của clear aligner. Thì giới hạn này là đa số là những cái ca, những trường hợp mà nếu chúng ta chỉ dùng thay trong suốt không thì hiệu quả nó không đạt được như mong muốn. Ở đây cô nói tới những cái khí cụ hỗ trợ là auxiliary đó, thì đó có thể là những cái dây thun, có thể là những cái nút, có thể là những cái mini vis hoặc là mini blend, hoặc là những cái lò xo vân vân. Thì đây những cụ hỗ trợ dùng để chúng ta hỗ trợ cho thai trong suốt để chúng ta có thể điều trị những cái ca phức tạp. So some of those cases would be one would be the poor periodontal health. So in case of a poor periodontal health where the bone support is not much, it is really important to monitor the case closely, and the forces that are to be applied must be really slow. So in such a case, in some cases, depending on what the bone level is and how the perio health is, some cases we perform slow movements and we consider proceeding with clear aligners. But cases with severe periodontal conditions, we absolutely do not advise clear aligner treatment. Then the next would be severe rotations. In such cases, we definitely need some sort of elastics or buttons to correct the rotations. And also, in terms of attachments, if rotations are too high, then we also put attachments like vertical attachments, rectangular vertical attachments to bring about the movement. Thì cái thứ nhất mình nói cái giới hạn của clear aligner, thứ nhất là đối với bệnh nhân mà có sức khỏe môi nha chu quá kém. Thì với sức khỏe đó, tức là bệnh lý nha chu quá, bệnh nhân có bệnh lý nha chu nặng thì cái phần xương mảnh đỡ cho răng nó sẽ bị giảm rất là nhiều.
và như vậy thì nó sẽ gây ra ảnh hưởng khi chúng ta tạo tác dụng lực lên trên cái răng. Thì đó những ca mà cái môi chu mà đánh giá môi chu và xương nó còn ổn, tức là còn tương đối được, thì chúng ta sẽ vẫn chỉnh nha bằng cái clear liner nhưng mà với lực là lực nhẹ. Còn những ca mà bị môi chu bị bệnh nghiêm trọng thì chúng ta sẽ không có thể sử dụng clear liner được, cũng như cũng khó sử dụng những cái điều trị chỉnh hình được. Cái dạng thứ hai là những cái răng nó bị xoay quá nhiều, xoay trầm trọng, thì những cái này chúng ta cần phải đặt những cái nút và những cái thung để chúng ta xoay những cái răng này. Hoặc là những cái đối với trường hợp mà nó xoay mà nó ít hơn thì chúng ta sẽ đặt những cái attachment chữ nhật vân vân, thì chúng ta dùng để tạo cho nó xoay cái răng lại theo ngay ngắn lại chúng ta muốn. Similarly, for cases such as extraction cases, open bites, scissor bites, and gummy smiles, we will, along with the clear aligners, we will need auxiliaries such as our elastics, the mini screws, and buttons. Đó những răng, cái ca mà nhổ răng chẳng hạn như bệnh nhân bị hô, bệnh nhân bị cắn ngược, bệnh nhân bị lợi nú, thì chúng ta phải nhổ răng để chúng ta có kéo cái răng vào. Những trường hợp này chúng ta bắt buộc phải sử dụng cái hỗ trợ như là button, thung hoặc là mini vis để chúng ta hãy kéo cái răng vào vị trí. Now, talking about the Zenyum Clear Aligner products that we have. So we offer two products. One is the Zen Clear and the other one is the Zen Plus system. So just giving you a brief, like an overview of the two systems. Sorry, Tanya, you skipped the 3 last limitation of the clear aligner. You skipped it? The gummy smiles. For the gummy smiles, again, I mentioned that we would need auxiliaries such as mini implants and elastics to bring about any changes. Changes might not be drastic, but we can still make some change with clear aligners along with the auxiliaries. Okay. Xin lỗi bạn, tại nãy cô nói một lượt 4 cái, tôi cứ nghĩ là cô nói cái ca nhổ răng. Vì cô nói luôn là những ca mà cắn hở trầm trọng và những ca cắn ngược hoặc là những ca từ lợi nú thì chúng ta sẽ sử dụng những cái khí cụ hỗ trợ auxiliary để như vít hoặc là. So moving onto the Zenyum products and giving you a brief overview on the Zen Clear and Zen Plus. Bây giờ tôi sẽ giới thiệu những sản phẩm của Clear Aligner của Zenyum. Đó là 2 sản phẩm là Zen Clear và Zen Plus. So Zen Clear and Zen Plus, there are two products that we offer. Zen Clear basically corrects 5 to 5. So from premolar to premolar corrections are brought about by Zen Clear. Whereas with Zen Plus, we also correct molars. So Zen Clear is more of an aesthetic correction, whereas with Zen Plus, any problems with the molar relation or any problem with the bite can be corrected with Zen Plus cases. Thì cái hệ thống này á, thì cái công ty Zenyum cung cấp thì có hệ thống là Zen Clear và Zen Plus và Zen cộng. Zen Clear là chủ yếu là chúng ta sử dụng cho 10 răng trước, tức là từ răng có nhỏ, răng số 5 bên đây tới răng số 5 bên kia. Thì đa số cái chủ yếu của Zen Clear là dùng để trị cho thẩm mỹ mà chúng ta không can thiệp vào cái vùng răng cối. Còn nếu Zen Plus hay là Zen cộng thì chúng ta can thiệp vào cả vùng thẩm mỹ răng cửa và vùng răng cối, kể cả những cái cắn chéo, cắn xoay gì đó vân vân. Nói chung là Zen điều trị toàn bộ cái hàm răng, tất cả các trường hợp. So to give you an example of the difference in the movements of the two systems, I will go with rotation. So if I need to do some rotation correction with a Zen Clear aligner, I can do up to 30 degrees of rotation correction or maybe lesser than that. But again, if the rotation is to the higher side, then I would definitely, like we discussed about attachments, I would encourage giving a vertical attachment to bring about complete correction.
Whereas with the Zen Plus system, the correction can go as high as 45 degrees with the incisors. And then for premolars, we correct up to 30 degrees. And for molars, we correct up to 15 degrees of rotation. Thì cái sự di chuyển răng của những cái hệ thống Zen Clear và Zen Plus này nó khác nhau ở những cái loại di chuyển răng bên tay trái. Bạn thấy nãy giờ mình kể có 6 loại di chuyển răng á, thì cô chỉ lấy một ví dụ về sự xoay răng thôi. Thì cái Zen Clear thì chúng ta thấy chúng ta điều chỉnh cái răng nó bị xoay, mà chúng ta xoay tối đa là 30 độ và ít hơn. Còn đối với cái răng mà nó bị xoay nhiều hơn thì chúng ta phải sử dụng hệ thống Zen Plus kết hợp với attachment, chẳng hạn như là ở răng cửa hoặc răng nanh thì có thể là những cái răng nó xoay trên 30 độ, 45 độ chúng ta vẫn chỉnh được, hoặc là những cái răng có nhỏ hàm dưới thì nó xoay dưới 30 độ, hoặc là những răng cối thì chúng ta có thể xoay của nó cái răng bị xoay 15 độ chúng ta có thể làm được với Zen Plus. Then other movements such as extrusion, with Zen Clear we can do about 1 mm, and with Zen Plus it can go as high as 2 mm. For intrusion, it can go for Zen Clear 1 to 1.5 mm, and for Zen Plus it can go as high as 2.5 mm. Now again, for these two movements, especially if the intrusion is too high, to encourage the movement to fully express, we take the support of horizontal attachments. Like discussed earlier, horizontal attachments we'll place on the premolars, so that will help us to gain some stability and encourage the movements to express fully. Thì ví dụ như chẳng hạn mình nói về cái trồi răng hay lún răng thì cái Zen Clear nó vẫn ít hơn so với Zen Plus. Hay như trồi thì nói Zen Clear được 1 mm, ít hơn 1 mm, nhưng mà nói răng Zen Plus thì có thể 2 mm, 2 mm, hoặc là lún răng cũng vậy, Zen Clear từ 1.5 thì đối với Zen Plus có thể là 2.5 mm. Thì nói chung là những cái trường hợp nào mà khó, nhiều, phức tạp thì chúng ta sử dụng Zen Plus kết hợp với attachment để chúng ta điều di chuyển cái răng vào vị trí chúng ta mong muốn. Similarly, for other movements like expansion, crown tipping, root tipping, the corrections brought about by Zen Plus is slightly more than Zen Clear. But now you would think that why offer Zen Clear if Zen Plus is doing more work? Because the answer would be, so each patient has their own criteria. For some patients, their main aim is aesthetics and they're happy with like the anteriors being corrected. So be it. So they opt for Zen Clear. Whereas for others, everything else is important too. Their molars and all teeth to be aligned well are important. So they opt for Zen Plus. But then there are some cases where patients opt for Zen Clear, but they need more correction and molars need to be corrected. So either we or the partner doctors encourage them to opt for Zen Plus for their betterment. Các bạn thấy là cái những cái giọng khác là nông hoặc là nghiêng răng hoặc là nghiêng chân răng vân thì cái Zen Clear nó vẫn ít hơn Zen Plus. Như vậy câu hỏi đặt ra là khi nào chúng ta sử dụng Zen Clear và khi nào sử dụng Zen Plus thì nó tùy thuộc vào cái bệnh nhân nữa. Như bệnh nhân mong muốn là điều trị thẩm mỹ 10 răng trên 10 răng dưới thôi thì chúng ta bạn không quan tâm đến phía sau là như thế nào, họ chỉ quan tâm thẩm mỹ thôi, chúng ta sẽ cho cái Zen Clear. Tuy nhiên nếu bệnh nhân mong muốn là sắp đều là các răng và là múi tốt vân vân chỉnh cho nó đạt lại hết thì chúng ta sẽ rớt. Tuy nhiên có thể là ban đầu người ta sẽ đều muốn Zen Clear chỉnh thẩm mỹ thôi, sau đó là họ lại đổi ý, họ muốn chỉnh nhiều hơn nữa, những cái răng xoay muốn chỉnh nhiều hơn nữa, hoặc là họ muốn chỉnh luôn cả những cái răng cối thì chúng ta sẽ trao đổi, chúng ta thêm cái điều trị để chuyển sang Zen Plus. So now we'll take you through, we'll walk you briefly through a patient's Zenyum journey. What a patient goes through once they enroll with Zenyum or once they opt to go ahead with Zenyum treatment. So starting with the first step, so the patient is prompted to click some pictures and upload them. Once those pictures are uploaded and the patient goes through a series of pre-assessment, they have a dentist. They have an appointment scheduled with the dentist, where the dentist does their checkup, takes all the records, and takes the medical history and dental history, and those records come to us. The planning is done. Once the patient agrees with the plan,
the next step is they review the plan, they agree to the plan, and they pay. Then once they pay, their aligners go into production and they move on to the next step where they begin their treatment and they schedule their appointment with the dentist for the aligners to be initial attachments to be given or IPR to be done. And finally, once they are done with all the sets of aligners, all they need to do is to maintain their new smile and to use the retainers well. Thì một cái quy trình hay là một cái chu trình điều trị của bệnh nhân Zenyum là như thế nào? Thì đầu tiên là bệnh nhân sẽ gửi một số cái hình ảnh cho mình tham khảo trước, sau đó là sẽ đi tới khám và được khám răng miệng, được hỏi bệnh sử, tiền sử răng miệng, tiền sử toàn thân, rồi trao đổi kế hoạch điều trị, trao đổi các bước và sau đó thống nhất cái phương án điều trị và kết quả điều trị. Nếu mà sau thống nhất xong thì bệnh nhân sẽ trả tiền và sau đó chúng ta tiến hành các bước điều trị như đã lập kế hoạch. Và trong quá trình điều trị thì có những cái gì cần điều chỉnh thì chúng ta sẽ điều chỉnh, và khi đã đạt kết quả mong muốn thì chúng ta sẽ đoạn duy trì. So when a patient sees a dentist, there are a few things that are mandatory for treatment planning. First is the patient's main concern. Why does the patient want to do aligner treatment? What is the aim of treatment? Is it to correct crowding or to correct protrusion or anything else? Then the second one is recording history, the medical history, dental history, whether or not the patient has had any orthodontic treatment done before, or any other history, if the patient has any crowns, implants, anything else that we should be aware of. Then the third one is taking records. So here the doctor will take photographs, take the intraoral scans or impressions, record the bite well, then take x-rays, which include the OPG and lateral septs. Thì khi mà cái bệnh nhân tới khám gặp bác sĩ thì bác sĩ sẽ thu thập những cái thông tin như thế này. Thứ nhất là cái mong muốn chính của bác sĩ, của bệnh nhân đối với điều trị là vì lý do gì, người ta mong muốn cái gì ở cái điều trị này, người ta mong muốn đạt được cái gì. Và thứ hai là bác sĩ sẽ thu thập những cái bệnh sử, tiền sử về y khoa, về răng miệng, xem có những cái mão, những cái plan, hoặc có những cái điều trị trước đó mà nó có thể ảnh hưởng tới cái kế hoạch điều trị chúng ta không. Rồi sau đó thứ ba là chúng ta sẽ thu thập những cái thông tin khác, chẳng hạn như là chụp hình, chụp ảnh trong miệng, ngoài mặt, rồi lấy dấu, rồi scan cái hàm răng, cung răng, cũng như là ghi dấu khớp cắn và chụp x-quang sọ nghiêng toàn cảnh. So the clinical photos, they are 8. We require 8 clinical photos, which include 3 extraoral photos and 5 intraoral photos. Good quality picture is really important. Using a good quality camera along with good cheek retractors so as to capture the images in a proper angle is absolutely necessary for good pictures. Thì khi mình chụp hình bệnh nhân thì mình sẽ cần có 8 bức hình, là 3 bức hình ở ngoài mặt và 5 bức hình ở trong miệng. Thì cái việc chụp hình mà đạt cái tấm ảnh chất lượng rất là quan trọng. Nó đòi hỏi thứ nhất là cái camera phải tốt, cái thứ hai là kỹ thuật chụp phải đúng. Chúng ta cần phải có những banh miệng để có thể kéo môi má để chúng ta thấy rõ và chụp cho rõ, cũng như cái góc độ chụp cho nó chuẩn. Tất cả yếu tố đó sẽ tạo nên bức ảnh đẹp, đúng góc độ để chúng ta có thể lưu giữ. The next would be the intraoral scan. So this is the most favorable way of recording the patient's intraoral structures for treatment planning for clear aligners. For intraoral scan, it is absolutely necessary to isolate the mouth of saliva. So minimum saliva contamination would give us a good intraoral scan. Also to maintain a stable bite while scanning is absolutely necessary. Cái bước thứ hai là chúng ta là quét cái trong miệng. Thì quét trong miệng này chúng ta ghi dấu được những cái cấu trúc ở trong miệng mình. Thì khi mà ghi quét này chúng ta lưu ý là chúng ta phải
cách ly và loại bỏ nước bọt càng nhiều càng tốt, để tránh nó lấy bẩn lên cái mô răng thì ảnh hưởng tới cái việc quét, độ chính xác của việc quét. Cũng như là cái người quét đó thì phải có cái độ ổn định của tay, tránh trường hợp tay chúng ta không có vững dẫn đến cái việc quét nó được không có rõ, và chất lượng của hình ảnh oral scan nó không được đạt hoàn hảo. Sometimes intraoral scans are not always available for everyone. In such a case, we use PVS impressions as they are the most stable kind of impressions. But with impressions, again, there are a set of things that we need to be careful about, such as the setting time. We need to ensure that the impression material has set well before we remove the tray from the mouth. We need to avoid air bubbles, drags, tear in material. We need to make sure that the tooth structure is fully covered. If all this is done and the impression quality is good, it will help us to plan the treatment well and further produce good set of aligners or a good quality of aligners. Nếu mà chúng ta quét miệng thì chúng ta phải lấy dấu. Lấy dấu thì tôi hỏi là chúng ta phải lấy dấu cho đầy đủ cái chi tiết trong cung răng, trong miệng, cũng như là không tránh cái bọt hoặc là những cái dĩa vôi hay vật gì đó nằm ở trong miệng, để cho cái dấu chất lượng. Và như thế thì chúng ta sẽ có được cái mẫu chất lượng, và mẫu chất lượng thì như thế chúng ta mới thiết kế được cái khai trong suốt chính xác được. For clinicians who prefer to take impressions, it is absolutely necessary to record the bite really well, because this bite helps us to set the models in the patient's actual bite and replicate it in the 3D scan. Thì đối với những bác sĩ nào mà thích sử dụng lấy dấu để mà thiết lập cái điều trị với khai trong suốt thì chúng ta phải làm cái bước thứ hai, đó là phải ghi dấu chép cắn. Để ghi chép cắn thì chúng ta làm cho được ăn the models in the correct bite. Như bạn thấy cái hình bên đây thì chúng ta đã có là cái ghi dấu cắn ha, cái màu xanh xanh là ghi dấu cắn ha, để dùng để ghi dấu hai cấp cắn. Next slide, please. Okay, so this is the most important. This is the most important part now. That covering the third molars or the wisdom teeth. Why is it important to cover the third molars? So our aim should be to cover the third molars 100%, but that is not always possible because of either there is poor access or the position of the tooth is such that it is not possible to get the scanner there, or the tray cannot reach that far into the patient's mouth. In such a case, our aim should be to at least cover 70% of the crown or 2/3 of the crown. What will happen if the molar is not covered? If the third molar is not covered, we will end up not covering it in the aligners. What happens is then when the patient is in treatment, say for about 6 months or 1 year, the third molars would be exposed, whereas the other teeth would be covered. So there will be like a slight gap between the upper third molar and the lower molar. And this will give space, like the third molars will get space to move, causing them to supra-erupt. And this will further, by the end of the treatment, will cause bite issues. Thì đối với một cái trong quan trọng thì chúng ta lấy dấu mà làm dấu hoặc là quét scan để mà làm cái phán trong suốt thì chúng ta phải lưu ý tới cái răng số 8. Còn cái răng số 8 này nó đã mọc trong miệng chưa? Nó mọc hết và đầy đủ, hoặc là mọc một phần, hoặc là bị kẹt. Thì chúng ta phải lưu ý cái này cả trong phía xoang và khi lấy dấu luôn. Nếu mà nó đã mọc trên miệng rồi thì chúng ta phải lấy dấu hoặc là quét scan được cái răng số 8 này, nhất là những cái răng mà nó mọc được 2/3 trên miệng đó. Để làm gì? Để chúng ta có thể là đưa nó vào cái điều trị, để tránh trường hợp chúng ta bỏ qua cái răng này thì chúng ta điều trị, đang trong quá trình điều trị thì cái răng này mọc cao lên và nó gây ra cái nhả khớp hoặc là gây xáo trộn cái cung răng, làm thay đổi cái điều trị mà chúng ta không có dự phòng hay là không có gọi là đưa vào cái điều trị trước đó. So please remember, if the molars are fully erupted or partially erupted,
Aim is to cover the molars as much as possible. Not doing so might lead to unwanted movement or supra-eruption. And sometimes towards the end of the treatment, we do not have an option but to extract the aids to settle the bite. So covering the aids is very, very, very important. Cho nên là nếu trường hợp chúng ta bỏ sót như vậy, có thể là những cái răng nó mọc lên, nó gây đội và gây hở cấp cáo, và là kế hoạch chúng ta nó giống như là không có được chuẩn bị hoàn hảo. Next slide, please. So now we'll be showing you a few case studies or some cases that have been done with our Zenyum system. Let's move on to the first case. Bây giờ là tới cái phần các ca lâm sàng được điều trị với khai Zenyum. So this case, we can see this is a 31-year-old female patient, and this is a case of spacing. The patient's main concern is the spacing. It's a class 1 malocclusion, and there is mild crowding and spacing in the upper arch. There's a midline diastema between 1-1 and 2-1. So let's see how we plan the treatment here. So in this case, the aim was to close the gap between 1-1 and 2-1. So we used, now whenever there's a gap, we take a reference for the midline. So here we decided to take the midpoint as the reference. Ok, thì cái ca thứ nhất đây là một ca bệnh nhân tới than phiền vì cái khoảng hở giữa hai răng cửa 11 và 21. Thì kế hoạch điều trị của mình sẽ là đóng cái khoảng hở giữa răng 1 21 này, và chúng ta sử dụng đường giữa làm cái điểm tham chiếu. We decided to, so the aim was to close the gap, align the upper arch. Then for the lower arch, we pick an AP reference or the antero-posterior reference. So basically, what is an AP reference? It basically acts as a guide to not move the teeth further inwards than that. So, so in this case, we took 3-2 as the AP reference so that the lower arch can be aligned alongside 3-2. And then we decided to finish the case with 1.5 mm overjet. Như vậy thì kế hoạch mình sẽ làm gì là mình sẽ đóng cái khoảng hở giữa hai răng 11 và 21, sử dụng đường giữa làm đường chuẩn. Chúng ta sang phẳng, sắp đều phẳng cái cung răng hàm trên, và chúng ta sử dụng răng 32 làm cái điểm tham chiếu theo chiều trước sau. Thì cái điểm tham chiếu chiều trước sau này tức là cái đây là giới hạn mà khi chúng ta di chuyển các răng tới đây mình sẽ dừng, mình không di chuyển nữa. Và cái ca này thì bác sĩ đã quyết định kết thúc với cái overjet, tức là cái độ cắn chia là 100 mm. Now let's see how the case ended. So at the end of the treatment, this was our final result. So the patient had to wear 13 aligners plus 2 overcorrection aligners, and the total treatment duration was for about 8 months. And the upper arch, because whenever you are closing the gap, there is slight amount of retraction. So there was slight retraction in the upper arch. And lower arch, we did IPR to align the arch. And at the end of the treatment, patient was given SX retainers for both upper and lower arch. Thì cái ca này tổng số cái máng bệnh nhân này mang là 13+2, tức là 13 cái máng dùng để điều trị tới cái điểm mong muốn, và 2 cái máng dùng để điều trị quá mức, tức là điều trị lố, tránh để bù trừ sự tái phát. Và cái thời gian điều trị là 8 tháng. Và đối với hàm trên thì do để đóng cái khoảng hở giữa hai răng cửa này thì có cơ chế của mình là kéo lùi cái răng cửa ra phía sau. Và để hàm dưới thì để sang phẳng cái răng này hơi chen chút, chúng ta sẽ mài kẽ để chúng ta sắp đều cái cung răng hàm dưới. Và khi kết quả điều trị được đạt được thì chúng ta sẽ duy trì bằng cả hai hàm trên dưới bằng cái khay duy trì assist. Okay, moving on to the next case. So this case, the patient's main concern was the gaps and protrusion. This is a class 1 malocclusion, and the overjet seems increased here, and there is some amount of crowding in the lower arch, and there is a midline diastema again here. Thì cái bệnh nhân ca thứ hai này, bệnh nhân là than phiền về cái khoảng hở giữa răng cửa và cái răng cửa nó bị nhô. Về chẩn đoán mình chẩn đoán đây là sai hình loại 1, có sự tăng cái độ cắn chia, cái răng chen chúc, có khoảng hở và có khoảng khe hở răng cửa.
So let's see how we proceeded with the treatment here. So the aim was to close the midline diastema. Now in this case, we see that 21M, the mesial side of 21 was coinciding with the facial midline. So we decided to use that as the midline reference. So, and then to close the gap between 11 and 21. Then we retracted both the arches by approximately 1.5 mm. And whenever we retract for anchorage control, we always do sequential retraction. And then we added about 6 to 7 degrees of palatal crown top to the upper anteriors. And the aim was to finish the case with 1.5 mm overjet. Như vậy cái ca này điều trị thế nào ha? Thì đầu tiên chúng ta sẽ đóng cái khoảng hở với răng 1121 và chúng ta sử dụng cái phía gần của răng 21 là cái điểm tham chiếu để chúng ta hãy đóng cái khoảng hở này, và chúng ta kéo lùi cả hai cung răng 1.5 mm cũng như là di chuyển một cách từ từ cái răng. Và ở cái này chúng ta sẽ ép một cái lực tọt cho cái răng cửa vào phía lưỡi ở phía trong đó là 6 tới 7 độ, và kết thúc cái ca điều trị này với độ căng chìa là 1.5 mm. So let's see how the case ended. So this case, patient was given 7 aligners and 2 overcorrection aligners. The total duration of treatment was 4 months. So the upper arch was slightly retracted. Like I said, whenever you're closing the gaps, there is always slight amount of retraction that is bound to happen. So upper arch, there was slight retraction. In the lower arch, IPR was done and slight amount of expansion was also done to gain space to align the arch. And then at the end, patient was given upper and lower SX retainers to maintain the smile. Thì cái cách này chúng ta điều trị với là số khai là 7+2, 7 ca điều trị và 2 cái khai dùng để điều trị lố, và thời gian điều trị là 4 tuần. Cái hàm trên chúng ta sẽ kéo lùi để đóng khoảng hở. Thì đa số trường hợp mà răng nhô và đóng khe hở chúng ta phải là kéo lùi để chúng ta đóng. Và hàm dưới chúng ta sẽ là mài kẽ và nông rộng cái hàm dưới để mà chúng ta sắp đều cái cung răng, nó có sự chen chúc nhẹ ở hàm dưới đó. Và sau khi ra được cái cung răng được mong muốn thì chúng ta sẽ duy trì với cái khai assist 2 hàm. Let's move on to the next case. So here the patient's main concern was the crossbite, the anterior crossbite. This is a class 3 malocclusion. The skeletal bases are also class 3. There is mild crowding in both upper and lower arch. And the crossbite we see is primarily with regards to 1-2 and 2-2. Thì ca thứ 3 đây là một ca chính, người ta nói than phiền vì lý do là bị cắn ngược cái răng cửa. Thì chúng ta khám, chúng ta chẩn đoán thì bệnh nhân này bị sai hình khớp cắn loại 3 và sai hình xương loại 3 luôn, và có sự chen chúc nhẹ ở hàm trên cũng như là cung răng hàm dưới, và có sự cắn ngược của răng 1-2 và răng 2-2. So let's see how we proceeded with the case. So for crossbite correction, so as the movement expresses fully, we decided to go for horizontal attachments on 1-2 and 2-2 because the 2 laterals are slightly palatally placed compared to the rest of the teeth. So since we want the teeth to move forward, we gave the attachments. Then we added vertical attachments on 4-2 and 3-3 to correct the rotations. Then we decided to align both the upper and the lower arch. We used 2-1 as the AP reference here. So 2-1 was the maximum point for the teeth to move into alignment. And then we gained space through IPR mainly in both arches. Thì cái ca này chúng ta điều trị thế nào ha? Thì chúng ta thứ nhất là bây giờ chúng ta thấy cái răng 1-2 với 2-2 nó cắn ngược, thì chúng ta cần phải đẩy nó ra ngoài. Thì ở đây người ta sử dụng cái attachment theo chiều ngang ở răng 1-2-2 để chúng ta đẩy cái răng này chia ra ngoài, hướng ra ngoài. Và cái chúng ta đặt cái attachment theo chiều đứng lên cái răng 4-2 và 3-3 để chúng ta chỉnh xoay cho cái trục răng này đúng lại. Cũng như là chúng ta dùng cái răng 21 như là cái điểm tham chiếu theo chiều phía sau, để các răng mà răng cửa mà chúng ta chĩa ra đó thì nó sẽ lấy cái răng 21 làm điểm tham chiếu. Cũng như là chúng ta sẽ mài kẽ hàm dưới cả 2 hàm để chúng ta kiếm khoảng. So let's see how this case finished.
So we used a total of 15 aligners here along with 2 overcorrection aligners. And there were attachments, like I mentioned earlier, given on 1-2 and 2-2. This case did not have to go into any refinements. And we, at the end of the treatment, to maintain the patient's smile, we gave the patient SX retainers. Thì cái số aligner, tức là cái số khai mang ca này là 15+2, và chúng ta sử dụng cái attachment là cái attachment chiều ngang ở răng 1, 2 và 22, và ca này điều trị xong thì chúng ta không cần phải tinh chỉnh gì nhiều, và chúng ta duy trì ở cái bằng cái khai assist. Okay, moving on to the next case. This is an anterior open bite case, and there is also spacing. So that is the patient's main concern. Now, as per diagnosis, this is mainly a class 1 malocclusion with anterior open bite. The skeletal bases are also seen to be in class 1 relation. Thì cái ca thứ tư đây là một ca mà bệnh nhân tới với than phiền là bệnh nhân bị cắn hở vùng răng cửa và có khoảng hở thưa, đó là cái răng thưa ở vùng răng trước. Thì mình khám và chẩn đoán thì đây là cái khai hình lực cắn loại 1 với cắn hở vùng răng cửa. Let's see how. So for this case, our main aim was to close the gaps, upper and lower anterior gaps, and to extrude the upper anterior slightly to finish the case in a closed bite. Now, like I said, whenever we close the gaps, there is always some amount of retraction, and then we will extrude to close the anterior open bite. Let's see how the case finished. Thì cái điều trị này chúng ta làm gì? Chúng ta sẽ đóng khoảng khe hở giữa các răng, giữa hàm cửa của hàm trên và hàm dưới, cũng như là trồi những cái răng cửa hàm trên để mà đóng cái kết thúc cái việc mà cắn ngược này, cắn hở này. Thì chúng ta đã biết là để khi mà đóng những cái khoảng hở giữa các răng đó, thì chúng ta sẽ là kéo lùi cái răng thì nó sẽ đóng khoảng, và khi kéo lùi này thì nó thường nó kéo hiện tượng trồi cái răng luôn, và giúp cho việc chúng ta đóng đóng cái răng hở. So in this case, the patient was given 14 aligners plus 2 overcorrection aligners. The total duration of the treatment was 6.5 months. There was some amount of IPR done in the upper arch, as well as some attachments placed and slight expansion for the teeth to align, gaps to close, and the anterior open bite to correct. And for the lower arch as well, IPR attachments and expansion. With all this, we were able to close all the gaps, finish the case with a closed anterior bite, and at the end, we gave the patient retainers to maintain the smile. Thì cái này chúng ta sử dụng 14 khai và thêm 2 khai điều trị lố, để tổng thời gian điều trị là 6 tháng rưỡi. Và cái công việc chúng ta điều trị là mài kẽ, đặt cái attachment cũng như là nong răng để có thể kéo đóng những cái khoảng hở, và cũng như là làm cho cái răng đóng cái cắn hở, và chúng ta duy trì bằng cái khai assist. Moving on to the next case. So this case, the patient's main concern was crooked teeth or uneven smile, and also 1-2-2 that was flaring out. So here we can see that this is the molar relation, if you see, is in class 1. But the anterior incisors are arranged in a class 2 diff 2 pattern. Thì ca thứ 5 này đó là bệnh nhân 30 tuổi thì tới vấn đề chính là do cái răng nó bị chen trúc, cười nó không có đều, và thấy cái răng 1, 2, 22 nó bị xòe ra. Thì mình chẩn đoán đây là một phải hình loại 1, nhưng mà cái vùng răng cửa thì loại 2 chia 2. So for this case, our aim was to align the upper arch. We used 2-1 as the AP reference. Then we gained space through IPR in the upper arch, and aim was to align the lower arch, and then to finish with 1.5 mm overjet. Thì cái này chúng ta sẽ sắp thẳng sang phẳng khung răng hàm trên, sử dụng cái răng 21 làm thanh chiếu. Chúng ta mài kẽ cái khung răng hàm trên để mà chúng ta đưa cái răng 22 vào khung răng cho nó bằng với nhau. So với răng 21, chúng ta cũng sang phẳng cái khung răng hàm dưới và kết thúc ca này với cái độ cắn chìa là 1.5.
So this is how we finished the case. The patient was given 16 aligners and 2 overcorrection aligners. The total duration of treatment was about 8 months. Upper arch, we did IPR to align the arch, and lower arch as well, we did IPR to correct the crowding. And then we ended the treatment with retainers to maintain the patient's smile. Thì tổng cái số khai mang bệnh nhân là 16+2 với thời gian điều trị là 8 tháng. Đó là trên chúng ta mài kẽ và chúng ta sắp điều răng, chúng ta mài kẽ để giải phóng những cái răng chen trúc và chúng ta duy trì với khai acid. This brings us to the end of our presentation, and we now proceed to the question and answer session. Please feel free to ask us questions, and we'll be more than happy to answer them. Vậy phần trình bày của hội thảo đã kết thúc. Giờ chúng ta tới phần câu hỏi và thảo luận. Thì các bạn cứ thoải mái đặt câu hỏi vào chatbox và chúng ta có thể cùng trao đổi. Dạ, em xin phép bạn làm sau khi kết thúc cái phần câu hỏi, cái phần nội dung chính thì em xin sẽ có 5 phút để cho các bác sĩ tham dự có thời gian suy nghĩ những cái câu hỏi và ghi phần câu hỏi của mình vào cái mục Q&A để các bác bên em chuẩn bị và trả lời câu hỏi cho mình. Thì trong thời gian các bác suy nghĩ và đặt câu hỏi thì em cũng xin phép gửi một cái link khảo sát để các bác đánh giá chất lượng cái buổi đào tạo ngày hôm nay để tụi em có thể ghi nhận những cái đóng góp đó và làm những cái chương trình hội thảo chất lượng và tốt hơn trong thời gian sắp tới. Em nhờ ban tổ chức gửi giúp em cái link khảo sát chất lượng vào trong phần chat và em nhờ các bác tham gia mình dành khoảng 1 đến 2 phút đánh giá giúp em. Sau đó là đặt những cái câu hỏi mà các bác thắc mắc vào cái mục Q&A nha các bác. So Dr. Tanya and Dr. Divya, we will wait for 5 minutes so participants can prepare the questions and they can do the evaluation for the content quality. Okay, sure. Okay, I'll let you know when we get back with the Q&A section. Okay. Okay. Dạ, mình có thể click vào cái link ở trong một chat để các bác có thể đánh giá giúp em và đồng thời là em thấy cũng có một số bác sĩ muốn tư vấn về cái khay niềng của Zenyum các bác thì các bác có thể trên cái link đó nó cũng sẽ để cái thông tin để các bác đăng ký và các bạn chuyên viên bên em sẽ đặt lịch hẹn để được tư vấn hỗ trợ cho các bác tốt nhất ạ. Dạ, bác Hương Lê có nói là buổi hội thảo hôm nay tuyệt vời quá, em cảm ơn bác ạ. Nhờ cả vào bác Huấn, bác Divya và bác Tanya trình bày rất xuất sắc luôn. Dạ, em vẫn đang thấy là các bác đang đánh giá thì các bác nào mình chưa làm khảo sát thì có thể giúp em click vào đường link không ạ, chỉ tốn khoảng 1 đến 2 phút thôi. Để mình cũng để các bác bên em cũng có thể từ đó mà rút ra được nhiều cái kinh nghiệm hơn, làm những cái buổi hội thảo chất lượng hơn. Dạ, cảm ơn bác Tân ạ. Muốn một nụ cười tươi mà không cần suy nghĩ, không cần thiết phải lo sợ đến tháng tới khám định kỳ. Điều đó thật là khó khi nên sắc là chi kỷ có chúng tôi ở đây. Don't worry, hãy bình tĩnh đi. Zenyum mang tới bộ niềng răng thật trong suốt. Nghiên cứu tại Singapore để vào thật very good. Giải pháp đã hợp lý mà giá cả còn phải chăng. Tiết kiệm hợp cho cái ví và luôn nằm trong khả năng tiện lợi tháo lắp, ăn thoải mái không lo âu. Chỉ cần bạn liên hệ giải quyết hết mọi mong cầu. Khách hàng tin dùng sau lượt trên họ liền bảo từ khi gặp
Zenyum, người hoàn hảo không phiền não. Trai hay gái đều muốn, người hoàn hảo không phiền não. Trẻ hay già đều muốn, người hoàn hảo không phiền não. Ai cũng đều muốn, người hoàn hảo không phiền não. Liên hay gặp Zenyum, người hoàn hảo không phiền não. Muốn một nụ cười tươi mà không cần suy nghĩ, không cần thiết phải lo sợ đến tháng tới khám định kỳ. Điều đó thật là khó khi nên sắc là chi kỷ. Có chúng tôi ở đây, don't worry hãy bình tĩnh đi. Zenyum mang tới bộ niềng răng thật trong suốt. Nghiên cứu tại Singapore để vật thật very good. Giải pháp đã hợp lý mà giá cả còn phải chăng. Tiết kiệm hợp cho cái ví và luôn nằm trong khả năng. Tiện lợi tháo lắp, ăn thoải mái không lo âu. Chỉ cần bạn liên hệ giải quyết hết mọi mong cầu. Khách hàng tin dùng sau lượt trên họ liền bảo. Từ khi gặp Zenyum, người hoàn hảo không phiền não. Trai hay gái đều muốn, người hoàn hảo không phiền não. Trẻ hay già đều muốn, người hoàn hảo không phiền não. Ai cũng đều muốn, người hoàn hảo không phiền não. Liên hay gặp Zenyum, người hoàn hảo không phiền não. Dạ rồi. Em cảm ơn các bác đã dành 5 phút làm đánh giá cho tụi em ạ. Thì để tiếp tục thì em xin mời bác Divya Dr.Tanya và bác Huấn tiếp tục với phần giải đáp các câu hỏi được đặt từ các bác sĩ ạ. So, Dr. Huấn, please help translate the questions so Dr.Divya and Dr.Tanya can answer. Thank you. Chị Thảo ơi, mình có show cái câu hỏi lên không? Okay. Dạ, em thấy câu hỏi được show trên màn hình rồi nè bác. Right. So the first question will be, in the case that you want to treat the patient and you extract the first premolar teeth, should we retract the canine first, or we retract the whole anterior mask at one time? Okay. And if we retract 6 teeth at the same time, where we can have a problem of uptract. Okay, so I'll take this one. So currently with the Zen Plus system, we do not offer premolar extractions. However, it can be done with certain other aligners. So when this is done, we first do partial canine retraction. That is, we retract the canine slightly and then retract the upper incisors, followed by again canine retraction and then the upper incisor retraction. So we don't retract the 6 teeth together, but we stage it between the canines and the incisors. Thì câu trả lời cô là nói với Zenyum thì cô thường mấy ca này không có nhổ răng, nhưng mà trong trường hợp chúng ta cần phải nhổ răng số 4 thì chúng ta sẽ kéo răng nanh từ từ nhẹ nhàng về sau, và sau đó chúng ta mới kéo răng cửa, chứ chúng ta không kéo một cúc 6 răng. Also, there are two scenarios for this case. For example, if it's a crowding case, then we do not worry too much about the posterior anchor because the main aim is alignment of the teeth. Whereas if it's a maximum retraction case, then we can supplement it with the help of microimplants to reinforce the posterior anchorage. Thì trong những trường hợp mà bệnh nhân có nhô răng nhiều mà chúng ta muốn kéo lùi nhiều đó, thì để tạo một cái gọi là neo chặn tối đa, tức là chúng ta muốn sử dụng tối đa các bạn nhổ răng thì chúng ta sử dụng cái neo chặn như là mini implant vân, thì chúng ta sẽ kéo được tối đa các bạn đó. Next question. Câu hỏi kế tiếp. In the second case, in your case, the second case, did you use Zen Clear or Zen Plus? Tanya, take this one. So that was done with Zen Clear. Bác sĩ dùng Zen Clear. Next question. Câu hỏi kế tiếp. Hết thấy cái màn hình rồi. Okay. Câu này đúng không? The question that dear doctor, clear aligner can treat the patient in the mid-dentition. Yes, the young patient with mid-dentition in developing periods or not?
So at present, we do not offer treatment for mixed dentition. So the main aim for Zenyum aligners is even if the remote monitoring should be possible. So with a mixed dentition, it's better to monitor them closely. So as of now, we do not offer for mixed dentition. Câu trả lời của cô là cái Zenyum hiện tại cung cấp cái sản phẩm này dành cho người lớn, không dành cho bộ răng hỗn hợp. Nếu răng hỗn hợp chúng ta sẽ theo dõi trẻ, có những cái can thiệp sớm để và sau đó khi trẻ lớn là chúng ta mới sử dụng cái sản phẩm Zenyum. Certain other aligner companies which can offer for mixed dentition as well, but you require close monitoring by the dentist or the orthodontist. Và cô nói thêm là đối với các sản phẩm của cái khai trong suốt của các hãng khác thì họ cũng không có dùng cho cái bộ răng hỗn hợp, mà họ sẽ theo dõi cho trẻ lớn lên rồi mới đi chỉnh. Hết câu hỏi rồi, đúng Huấn rồi. That's on the question that the audience gave us. And now I would like to send to you the certificate from the rector of our university to doctor. Mọi người có thấy màn hình của mình không? Đúng. Chị ơi, bên tổ chức nói còn 2 câu hỏi gì đó, chị kiểm tra lại coi còn. Chị không thấy. Để chị coi. Bây giờ mới thêm một câu nữa nè. Để chị thôi để em coi là câu nào ta? 2 câu có cuối. 2 câu mới vô á. Okay. So there are 2 more questions. Could you please answer them? Yes, sure. If we have time, sure. So with the patient with clear aligner, do they have difficulty with chewing? They can eat while they wearing clear aligner or not? No. So they with clear aligners, we're supposed to remove the aligners and then eat food. Only water can be taken along with clear aligners. Thì câu hỏi là bệnh nhân đeo niềng răng thì có ăn nhai có không, và khi ăn thì có mang cái khay vừa mang vừa ăn được không? Thì câu trả lời cô là ăn thì phải tháo ra, nhưng mà uống nước thì có thể mang khay uống được, nhưng mà ăn phải tháo ra chứ không nhai trên cái khay được. The main reason food cannot be taken is because it's a transparent appliance. So if we eat food, it will stain the aligners. Một trong những lý do dẫn đến chúng ta không nhai khi em mang cái hàm là vì cái đó là cái khay trong suốt, mà nếu chúng ta ăn thì cái khay nó có thể nhiễm màu, như vậy thì nó hết trong suốt rồi, nó sẽ gây ảnh hưởng tới thẩm mỹ. Dr. Tanya? Just to add to that, along with so water is strictly only supposed to be taken with clear aligners, not even any hot liquids like tea or coffee or any colored liquids that might stain your aligners, such as wine, red wine especially, because these things can stain the aligner. B, any hot liquid can cause the aligner to like the shape of the aligner to distort. So this is also something that needs to be taken into consideration. So strictly water when you're wearing aligners. Anything else, please remove the aligners and consume. Thì nãy cô nói thêm là nãy mình nói là ăn thì tháo ra, nhưng mà uống thì có thể mang khay được, nhưng mà uống là khi chúng ta uống những cái thức ăn nước uống bình thường á, chứ còn như cho uống trà hoặc là uống cà phê hay là uống thức ăn có màu hoặc là những thức ăn những nước uống mà nó còn nóng á, thì chúng ta không nên mang cái khay trong miệng, bởi vì cái sức nóng của cái đồ ăn đồ uống đó có thể làm cho cái khay này bị biến dạng, và những cái nước mà có màu thì nó làm cái khay nhiễm màu. Cho nên những cái trường hợp đó thì chúng ta nên mang cái khay tháo khay ngoài. Chị Thảo ơi, sao nhiều quá thì chị chọn lọc em đi hay là em đọc hết luôn hả? Tổng cộng còn khoảng mấy câu nữa đó. Thì hồi nãy cái câu này hình như là có mô tả rồi á. Hai cái loại khay này có thể khác nhau. Có rồi, có trả lời rồi. Câu này chỉnh đơn ngăn cửa thì đã trả lời rồi mà. Zen Clear. Okay. Câu này bạn này hỏi thì nó hơi ngờ ngộ xíu. Thôi để tôi hỏi luôn. Thì cả đúng câu trả lời thì tôi biết rồi. So the question that if you want to gain space
to align the arch. So if you do IPR, will you do at the beginning, at the time that the teeth is still crowded, or we will align them and then we do IPR? Okay, so I'll take this question. So for IPR, if the area is excessively crowded, then we tend to delay the IPR in that area if it needs to be done. In stage 1 or at the beginning of the treatment, IPR is only done in areas with good access, where the burr can or the IPR strip can easily be accessed, and accurate amount of IPR can easily be done. Any other area where the access is limited or crowding is excessive, we wait for the crowding to settle a bit and the access to become slightly better, and then we stage it. So we do it maybe midway through the treatment. Thì câu trả lời cô là bây giờ cái việc cắt kẽ đó thì chúng ta sẽ làm trong quá trình điều trị luôn. Thì nếu mà thứ nhất là những cái chỗ nào mà kẽ mà nó có thể đưa cái đồ vô để mà mài kẽ được á, thì chúng ta sẽ mài những cái chỗ đó trước. Còn những chỗ nào mà nó bị xô lệch nhiều quá, chúng ta không đưa cái cụ vô để mài được, thì chúng ta hoãn cái chỗ đó lại. Thì chúng ta sẽ mài tạo khoảng những chỗ chúng ta có thể tạo trước, rồi sau đó chúng ta sang phẳng từ từ. Thì những cái răng nó chen chúc nhiều ban đầu nó sẽ từ từ nó giãn ra và nó bớt chen chúc, thì lúc đó chúng sẽ tiếp tục mài những cái vùng đó để chúng ta có đủ khoảng chúng ta sắp đều con răng. So the next question is that after finish the case, how long will you wear detention device? Okay, so this is just physiology of the body, right? Like if we get glasses once, we always have to wear glasses for our eyesight. Similarly, when we correct the teeth, if we want to have longer results, it's important to wear the retainers for as long as possible, because the teeth can change with normal biology and normal physiology of the body. Thì cái câu hỏi này liên quan tới về mặt về sinh học đó, thì cô nói là trong quá trình chúng ta sinh hoạt đó, trong cuộc sống tai cung răng nó sẽ luôn thay đổi, cho nên nếu chúng ta muốn cái kết quả điều trị chúng ta được duy trì càng lâu càng tốt, thì chúng ta sẽ mang cái cụ duy trì càng lâu càng tốt. So if you want to distalize the molar teeth, what way the Zenyum product distalize the molar? Okay, so for distalization, for example, if you're doing the upper arch distalization, we have to extract the wisdom teeth, and then we do sequential molar distalization. That is the second molars followed by first molars, then the premolars, then canines, and then the incisor teeth. So it's a sequential distalization. And we use class 2 elastics along with the distalization to assist the movement. Thì cô nói là để di sang răng hàm thì ta sẽ nhổ răng 8. Với răng 8 ở đây là nói về răng hàm trên, thì nhổ răng 8 hàm trên, sau đó chúng ta di xa răng 7, thì di xa 6, rồi sau đó răng số 5, số 4 tới di xa tuần tự từng răng. Thì ở đây sẽ dùng cái cơ chế lực bằng dây thun hạng 2 móc vào cái khay để chúng ta di xa răng. Hết rồi. Để kiểm tra. Chà, còn khoảng 2 câu nữa Quốc ơi. Dạ. Một câu là lấy dấu bằng cao su có đủ khác để làm khay Zenyum không? So sánh lấy dấu bằng máy scan thì sao? Không thấy cái nào ta?